Hôm nay mình có 10 phút làm buổi sáng cho con thôi cả nhà, sau khi nó ăn xong thì tới lượt mình. Và đây là hai chiếc máy mình muốn chia sẻ với tất cả các chị em nào quan tâm. Bánh mì thì kẹp nướng với phô mai và xúc xích cũng như trứng đều được luôn nha. Nhà mình có hai máy nên mình tận dụng luôn cả hai máy. Nhưng mà các chị em nào mà có nhu cầu mua máy thì lưu ý giùm mình, đây là cái cách chia sẻ kinh nghiệm là mua hàng chất lượng một chút xíu và có đánh giá kho 5 sao 4 sao nha. Đừng có cái nào mà 1 sao thì mà mua, tại vì sẽ không xài được đó mọi người. Ở mình mua hai máy lớn thì mình tháo rời được. Và đây là thành quả 10 phút. Ở các chị nào mà vội vội vàng vàng á thì mình có thể sử dụng cái máy này để làm buổi sáng cho con, cũng tiện lợi lắm nha. Giờ thì mời mọi người ăn sáng cùng mình nha. Nói chung là một trong những cái bữa sáng mà nhanh gọn nhất bằng cái phương thức nướng bánh mì này. Và topping cũng đa dạng cho mỗi chị em mình trong buổi sáng nha. Các chị làm thử đi ạ.